Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Khi các bạn có dịp nhìn ngắm cái mẫu nhà hành lang chữ L theo phong cách cổ điển này thì các bạn sẽ có một cái cảm giác là nó rất là quen thuộc, phải không các bạn? Quả thật đúng như vậy các bạn. Mẫu nhà này mình đã thực hiện trước đó một cái phiên bản với một cái diện tích chiều rộng bằng tiền là 7 m và chiều sâu là 15 m gửi đến mọi người ở cái video trước cách đây cũng không lâu các bạn. Tuy nhiên khi mình xuất bản cái mẫu nhà này thì được rất là nhiều những lời ngợi khen từ phía mọi người vì cái diện mạo mới, một cái phong cách mới mà cái mẫu nhà này nó mang lại. Trong số đó thì mình nhận được một cái comment cũng giống như là một lời tư vấn từ phía chú Dũng ở Pleiku, Gia Lai các bạn. Khi chú nhìn cái mẫu nhà này thì chú rất là muốn thực hiện xây dựng cái mẫu nhà này cho cái ngôi nhà mơ ước của mình, và chú nhờ bên đơn vị mình thực hiện lại cái mẫu nhà này lại cho chú với một cái diện tích mới và một cái công năng mới theo như yêu cầu của chú đề ra. Đó cũng chính là lý do mà mình chia sẻ cái video này để gửi đến chú Dũng ở Pleiku, Gia Lai cùng với mọi người tham khảo thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà hành lang chữ L 2 mái cổ điển nha các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà theo cái phong cách cổ điển này nhé. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc 5 cấp, tổng chiều cao nền là 750, cái chiều rộng mặt tiền là 7 m và cái chiều sâu là 18 m nha các bạn. Còn cái thân nhà là cao 3,6 m, còn cái mái nhà là cao 3 m nha các bạn. Nhà này được thiết kế đặt để theo cái phong cách cổ điển 2 mái chữ L truyền thống ở nông thôn. Mặt tiền của cái mẫu nhà này nó cũng rất là đơn giản các bạn, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp cũng giống như là phào chỉ, mà cái điểm nhấn duy nhất của cái mẫu nhà này đó chính là những cái vòm bo bán nguyệt các bạn, tạo nên một cái điểm nhấn rất là lôi cuốn, rất là mạnh cho cái mẫu nhà này. Kèm theo đó cái vẻ đẹp đó đến từ cái phần 2 mái các bạn. Và theo như yêu cầu của chú Dũng thì chú rất là muốn thực hiện cái mẫu nhà này là lợp ngói để nó ra đúng chất của cái mẫu nhà này các bạn. Thì mình cũng xin chia sẻ là cái mẫu nhà này lợp ngói là đẹp nhất. Về cái tông màu mà mình sử dụng cho cái ngôi nhà này là toàn bộ mình sẽ sử dụng là màu trắng hết các bạn. Và cái điểm nhấn lúc này đó chính là màu ghi của ngói nha các bạn. Trong trường hợp mình sử dụng cái phần cái ngói đỏ hoặc là ngói đất sét nung thì cái mẫu nhà này nó càng nổi bật hơn nữa nha các bạn. Những cái điểm nhấn của mẫu nhà này đó chính là những cái vòm bo. Đây chính là những cái phần mà diện mạo, tạo nên một cái diện mạo mới cho cái ngôi nhà này. Khi mà mình có dịp đứng trong một cái vòm bo này thì nó rất là rộng các bạn, đứng giữa một cái bầu trời mênh mông. Để tạo một cái sự cứng cáp và liên kết được tốt hơn cho cái ngôi nhà này thì mình thiết kế lan can hết nha các bạn. Lan can được chọn là những cái cục lam bê tông 20x20 nghệ thuật các bạn. Vì hiện nay cái xu hướng mới thiết kế bây giờ người ta sử dụng những cái cục lam nghệ thuật này nó rất là nhiều, và mình cũng rất là muốn ngôi nhà này nó cổ điển nhưng mà nó không lỗi thời, sử dụng cái vật liệu nó cũng rất là hợp thời đại tại cái thời điểm bây giờ. Do đó là mình sẽ chọn những cái lan can bằng những cái cục lam nghệ thuật này nha các bạn. Điểm nhấn tiếp theo mà mình đặt để cho cái ngôi nhà này đó chính là những cái phần cửa các bạn, được chọn là cửa nhôm Silva hết cho toàn bộ cái ngôi nhà này. Và điểm đặc biệt của nó là đây chính là những cái cửa mà nó được bo tròn góc các bạn, chứ không phải là cửa vuông hoặc là cửa hình chữ nhật như là những cái phiên bản trước mà mình đã chia sẻ. Cái mẫu nhà này cái chiều rộng mặt tiền của nó là 7 m và cái chiều sâu của nó là 18 m. Như vậy tổng cái diện tích xây dựng là 126 m2 các bạn. Được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh trước là rộng 2,5 m, sảnh bên cũng 2,5 m liên kết thành hình chữ L. Một phòng khách, 3 phòng ngủ, 2 nhà vệ sinh, một phòng sinh hoạt chung và khu vực bếp và phòng ăn các bạn. Có thể nói là được thiết kế đầy đủ công năng, rất là phù hợp cho một gia đình 2 thế hệ sinh hoạt trong cái ngôi nhà này. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm là về cái giá xây dựng của cái mẫu nhà
cổ điển hai mái này là bao nhiêu, được chia làm hai phần. Phần nhân công thì nó dao động khoảng từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn, tùy theo cái khu vực và cái địa điểm mà mình xây dựng, và cái giá nhân công này nó có thể tăng giảm chút đỉnh. Tuy nhiên theo như chú Dũng chia sẻ thì hiện nay cái mẫu nhà này bên mình hoàn chỉnh xong cái bản vẽ cho chú thì thầu ở Gia Lai nhận cái mẫu nhà này nó là 750.000 cho đến 800.000 1 mét vuông phần nhân công nha các bạn. Đây chính là một cái giá nhân công mà mình cảm thấy nó rất là hợp lý. Tuy nhiên ở cái khu vực miền Tây, cái mẫu nhà này giá nhân công nó sẽ từ 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông nha các bạn. Hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này thì nó sẽ dao động khoảng 4,5 triệu trở lên 1 mét vuông trong trường hợp là mình lợp ngói nha các bạn. Như vậy tổng cái hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó là 560 triệu nha các bạn. Tuy nhiên thì mình cũng chia sẻ một phần là cái giá bên mình đưa ra thì nó chính xác khoảng 80%. Nó còn tùy thuộc vào cái địa điểm xây dựng, cái cách mình sử dụng vật liệu, cái cách mình trang trí nữa nha các bạn, thì cái giá này nó có thể tăng giảm chút đỉnh. Đây là một cái mẫu nhà hành lang chữ L mà theo cái phong cách cổ điển, mà nó rất là khác biệt so với những cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn hành lang chữ L mà các bạn đã từng gặp ở đâu đó, phải không các bạn? Đó cũng chính là cái lời nhận xét của chú Dũng, và chú rất là muốn xây dựng cái mẫu nhà này chính vì cái mẫu nhà này là chưa có ai thực hiện trước đó, và chú muốn tạo nên một cái điểm nhấn và một cái điểm đặc trưng mà cái ngôi nhà mà chú sẽ chuẩn bị xây dựng trong tương lai. Thông qua cái video này thì mình cũng xin chân thành cảm ơn chú vì đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cái ngôi nhà mơ ước của mình cho phía bên mình thực hiện. Và một lần nữa xin chân thành cảm ơn chú rất nhiều, và cũng rất là hy vọng chú sẽ hoàn thành cái ngôi nhà này trong một cái thời gian sớm nhất, và đúng như là những cái gì mà chú mong muốn và đặt ra ban đầu cho cái ngôi nhà của mình. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn chú rất nhiều. Mình chia sẻ thêm một phần nữa về phần vật liệu thì gạch nền thì mình sẽ chọn là gạch 80x80 nha các bạn. Nền màu trắng và cái vân của nó là đá marble màu ghi để giúp cho ngôi nhà này nó càng sáng hơn nữa. Còn về cái phần trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao vượt cấp hết toàn bộ cái ngôi nhà này nha các bạn, để tạo một cái điểm nhấn và nó đúng cái phong cách mà cái ngôi nhà này nó đề ra ban đầu hơn. Thì cái phần chân nền đó là mình sẽ tư vấn cho chú Dũng là ốp đá chẻ nha các bạn. Còn về 5 bậc tam cấp này thì nếu như mà cái kinh phí cao thì mình có thể là ốp đá ba cương để tăng cái độ đầm chặt và cái độ sang trọng cho cái ngôi nhà lên. Nếu như mà cái kinh phí của mình hạn hẹp thì 5 bậc tam cấp này mình cũng có thể chuyển xuống cái phương án là ốp gạch giả đá nha các bạn. Cái điểm đặc biệt và cái điểm hay nữa của những cái vờ bo bán huyệt này là nó sẽ giấu cột mặt tiền ở trong những cái vách 20 này các bạn. Khi các bạn nhìn vào cái ngôi nhà này thì các bạn sẽ không thấy cột, phải không các bạn? Vì cột nó đã được giấu trong những cái vách vờ bo này. Đây cũng chính là một cái điểm hay và một cái điểm rất là đặc biệt của những cái vờ bo này nó mang lại. Mình chia sẻ thêm một phần nữa đó về cái phần cái màu sắc của cái ngôi nhà này thì mình cũng có thể linh động, ngoài màu trắng ra thì mình cũng có thể điều chỉnh thành màu trắng kem, trắng xám hoặc là trắng sữa thì nó cũng rất là phù hợp nha các bạn. Vì cái điểm nhấn của cái ngôi nhà này là những cái mảng tường màu đồng nhất với nhau, chứ không có xen kẽ, cũng giống như là sử dụng một cái màu khác để tạo điểm nhấn nha các bạn. Việc lưu thông gió và ánh sáng của cái ngôi nhà này nó cũng rất là tốt các bạn. Thì trong quá trình làm việc với chú Dũng thì cái đất của chú là cái chiều rộng bằng tiền là 8,8 m, nhưng mà mình tư vấn cho chú là chỉ xây và 7 m thôi, để mình chừa cái khoảng hở phía bên trái, phía bên phải và cái phần khoảng sân trước và phần sân sau để giúp cho ngôi nhà này nó lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Và kết hợp với đó thì mình sẽ trồng những cái cây cảnh để tạo nên một cái mảng xanh và cái không khí của cái ngôi nhà mình nó trở nên trong lành hơn, ngôi nhà mình nó sẽ trở nên mát mẻ hơn. Ngoài ra thì với cái mẫu nhà này thì nó kết hợp với là cái phần khoảng sân trước và sân sau mình hoàn chỉnh cái hạng mục này, nó sẽ giúp tôn cái ngôi nhà của mình nó càng trở nên hoàn chỉnh hơn và càng trở nên đẹp hơn nha các bạn. Cái mẫu nhà hai mái bao giờ nó cũng rất là đẹp, rất là cao ráo, phải không các bạn? Nhà hai mái thì theo như quan điểm của mình thì bao giờ
nó cũng đẹp hơn nhà một mái hết đó các bạn. Vì mình rất là thuận lợi để tạo cái điểm nhấn và trang trí ở hai bên cái cánh én các bạn. Và nhà hai mái thì nó sẽ rất là đúng chất theo cái phong cách cổ điển ở nông thôn nha các bạn. Ở nông thôn mà mình xây dựng được một cái mẫu nhà hành lang chữ L như thế này, đó chính là một cái niềm mơ ước rất lớn, là một cái sự khao khát cả đời của rất là nhiều bà con mình luôn đó các bạn. Với một cái chi phí nó cũng tương đối là vừa phải, khoảng 560 triệu, nó không quá xa tầm với của nhiều người. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ thêm một cái phiên bản nữa của cái mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L hai mái ở nông thôn gửi đến chú Dũng, cũng giống như là mọi người có thêm một cái sự lựa chọn nữa để mình tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin bạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người, vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà cổ điển hành lang chữ L ở nông thôn mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.